Xin chào các bạn, Noel và Tết đến rất gần rồi. Bạn đã biết trang điểm như thế nào để đi chơi thật long lanh chưa? An và mỹ phẩm Catrice của Salvajuri sẽ chỉ cho các bạn vừa có thể đi buổi sáng nhẹ nhàng mà buổi tối vẫn có thể đi party của bạn bè. Hãy cùng xem mình nhé! Đầu trong những ngày lạnh, hanh khô thì Catrice Bright and Fine có khả năng tạo lớp dạ dày cực kỳ ấn tượng. Với kết cấu kem mịn, kem lót của Catrice giúp bạn kiềm dầu và che phủ lỗ chân lông, tạo nên làn da mềm mịn, có thể trang điểm tốt hơn và lâu trôi. Cái nền Catrice All Mask Plus Shine Control Makeup giúp biến hóa nên một lớp nền tự nhiên che khuyết điểm tốt, đồng thời có khả năng dưỡng da và bảo vệ da dưới các tác nhân xấu của môi trường, tạo nên bức nền hoàn hảo, thích hợp cho mọi loại da và đặc biệt là da có nhiều khuyết điểm. Những chiếc khuyết điểm của Carrie thì khá hot trên cộng đồng makeup tại vì có độ che phủ khá là tốt, mềm mịn mà không có cảm giác bí da. Dạng kem mới đầu thì mình nghĩ là dạng bột, nhưng mà khi dùng lên da thì cực kỳ tự nhiên, bắt sáng tốt. Và mình nghĩ là nó cũng bền màu nữa và khó là trôi. Một like cho em này. Phấn phủ Catrice All Mask Plus số 15 Natural Beige với bột siêu mịn sẽ làm mờ những khuyết điểm trên gương mặt của bạn và làm sáng làn da của bạn có màu ánh hồng, nên là cho dù sau này bạn có rậm lại thì nó khá là tự nhiên, không lo bị trắng bệch đâu nhé. Mình dùng chút má hồng của Los Angeles Girl và bắt đầu hình phấn mắt của bảng Natural của PH Cosmetics, làm cho đôi mắt nổi bật bật hơn nha. Các bạn nhớ gắn mi vào chút mascara để có đôi mi cong vút và đôi mắt long lanh hút hồn nhé. Son Excel có thiết kế đẹp, mệnh danh là son tự nhiên, không chỉ bám môi lâu đến 24 giờ không bị trôi nên màu đậm cực kỳ đẹp. Đầu tiên thì mình sử dụng em son nút màu hồng để có thể đi chơi bình thường như kiểu đến nhà bạn thôi. Cực kỳ tự nhiên đúng không mọi người? Sau đó mình sử dụng tông đỏ để có thể đi chơi party buổi tối, làm cho bạn nổi bật hơn, tươi trẻ hơn nữa. Chúc các bạn có những ngày lễ Tết vui vẻ cùng bạn bè và gia đình và luôn xinh đẹp nhé.